Tại buổi bảo vệ đồ án tốt nghiệp của Đại học Hoa Ca, bộ giáp Côn Luân mà tôi trưng bày, vì quá ao diệu, đã bị các bạn học xem lén và dùng điện thoại ghi lại, rồi đăng lên mạng. Ngay lập tức, gây ra sự hoảng loạn cho cấp cao của anh tướng quốc ở bên kia đại dương. Tin tức từ bao giờ vậy? Thưa Cục trưởng Smith, là từ 3 giờ trước. Tổng hợp thông tin thu thập từ mạng Internet Hoa Hạ, cũng như tài liệu do gián điệp mạng lưới tình báo gửi về, cơ bản có thể xác định được rằng công nghệ bộ giáp ngoại cốt cách đơn binh đã được Hoa Hạ nghiên cứu và chế tạo thành công. Hiệu suất của bộ giáp thậm chí đã đạt đến mức độ không thể tin nổi. Người nghiên cứu dự án này là một học sinh trung học tên là Ngô Thiên. Tin tức có chính xác không? Tổng hợp tất cả tình báo thì công nghệ đỉnh con này xác suất lớn là do người hướng dẫn của cậu ta hoàn thành. Chỉ là công bố dưới danh nghĩa sinh viên mà thôi. Và người hướng dẫn của cậu ta chính là người quen cũ của chúng ta, nhân vật đại diện phái âm của Hoa Hạ, giáo sư Ái Xung Phong. Hóa ra là đối thủ cũ của chúng ta. Giáo sư Ái Xung Phong thực sự có chút bản lĩnh đấy. Nhưng dữ liệu tải trọng 3.000 kg mà Hoa Hạ công bố chắc chắn lại là chiêu trò của cục hù dọa chiến lược đó thôi. Tôi không tin lấy một chữ. Tuy nhiên vẫn phải coi trọng. Dù sao thì mô hình cũng đã được bọn họ nghiên cứu ra rồi. Hãy tổng hợp tất cả tình báo thành một báo cáo chuyên đề, lập tức báo cáo lên phủ tổng thống, đồng thời gửi bản sao cho Lầu Năm Góc. Phải nghĩ mọi cách bằng được để lấy được công nghệ này về tay. Thưa Cục trưởng, ở một diễn biến khác, Ngô Thiên đang chuẩn bị nghỉ ngơi trong phòng thí nghiệm. Đột nhiên nghe thấy tiếng vang quen thuộc. Thực hiện thành công hù dọa chiến lược với anh tướng quốc, buộc anh tướng phải thay đổi chiến lược đối với Hoa Hạ. Nhận được 2.000 điểm hy vọng. Phát hiện ký chủ đã gia nhập cấp độ hù dọa chiến lược Hoa Hạ. Kết nối thành công với quốc phận Hoa Hạ. Hiện tại điểm hy vọng là 2.685 ô. Xem ra chiến lược của Tổng trưởng Lý Kim Vo đã thành công rồi. Hơn nữa hệ thống đã mở ra chức năng mới. Niềm tin của dân tộc càng đủ đầy thì quốc phận của Hoa Hạ sẽ càng mạnh mẽ, tiềm năng của quốc gia sẽ càng cao. Tiến hành với quốc gia địch thù hoặc thế lực thù địch, hù dọa chiến lược có thể trực tiếp nâng cao lòng tin của nhân dân Hoa Hạ. Đây cũng sẽ trở thành phương thức chính để liên tục thu thập điểm hy vọng. Xem ra chỉ cần khoảng nửa tháng nữa là có thể nhận được nhiệm vụ nâng cấp hệ thống lần thứ nhất, mở khóa công nghệ tương lai tầng thứ 2 rồi. Ngày hôm sau, Ngô Thiên cùng với Lý Kim Võ đến phòng họp tầng thượng của Bộ Tổng trang bị khu quân sự tối cao. Thưa các đồng chí, tôi xin giới thiệu với mọi người thành viên mới của Bộ Tổng trang bị khu quân sự tối cao, Ngô Thiên. Tôi tin rằng mọi người cũng đã nghe nói ít nhiều về chiến tích của siêu thiên tài này rồi. Bây giờ tôi tuyên bố việc thứ hai, kể từ hôm nay, đồng chí Ngô Thiên chính thức nhập ngũ, lĩnh quân hàm trung tá, hưởng đãi ngộ tướng 1 sao. Lời này vừa thốt ra, các tướng lĩnh có mặt tại đó lập tức chấn động. Cái gì? Vừa nhập ngũ đãi ngộ đã ngang hàng tướng 1 sao? Phải biết rằng, nghiên cứu sinh tiến sĩ quốc phòng cũng mới chỉ là quân hàm thượng úy. Cho dù là nhân tài ưu tú đến đâu, thì đây cũng là quy định cứng nhắc mà. Theo quyết định của cuộc họp Tổng tư lệnh khu quân sự tối cao, kể từ ngày hôm nay, Ngô Thiên sẽ đảm nhiệm chức vụ Phó Tổng công trình sư Bộ Tổng trang bị khu quân sự tối cao Hoa Hạ, cố vấn kỹ thuật số 1 của Cục hù dọa chiến lược. Kể từ hôm nay, khởi động lại dự án cấp quốc gia về bộ giáp ngoại cốt cách đơn binh. Do tôi đảm nhiệm chức tổng phụ trách dự án, Ngô Thiên đảm nhiệm chức tổng sư trưởng của dự án này. Trong phút chốc, các tướng lĩnh đều nghi ngờ không biết mình có nghe lầm hay không. Phó Tổng công trình sư 20 tuổi ư? Chức Phó Tổng công trình sư này, đây chính là chức vụ cao cấp thực quyền hàng đầu đấy. Tổng trưởng Lý, tôi kiên quyết phục tùng sự sắp xếp của Tổng tư lệnh. Nhưng chức vụ như vậy liệu có quá nổi bật không? Chúng ta đều biết đồng chí Ngô Thiên rất ưu tú, nhưng dù sao vẫn còn trẻ, chưa có kinh nghiệm quản lý. Nếu đột ngột leo lên vị trí cao như vậy, liệu có liệu có cái gì? Liệu có vì thâm niên không đủ mà khó khiến mọi người tâm phục khẩu phục? Đây cũng là vì nghĩ cho sự phát triển sau này của cậu ấy thôi. Ha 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 ha. Sự phát triển của Ngô Thiên cần các ông nghĩ cho chắc. Các tướng quan của Bộ Tổng trang bị chúng ta, đại đa số đều đi lên từ kỹ thuật. Các ông hãy tự hỏi chính mình xem, có công nghệ và thành quả nào đáng để đem ra khoe mà so được với công nghệ bộ giáp ngoại cốt cách đơn binh do một mình Ngô Thiên nghiên cứu ra không? Cùng với hơn 30 công nghệ phụ trợ đi kèm nữa, dẹp ngay cái bộ dạng xếp hàng theo thâm niên đó của các ông đi. Bộ giáp Côn Luân do đồng chí Ngô Thiên nghiên cứu chế tạo, là trang bị quân sự mang tính thời đại. Chiến dịch chặt đầu do đội tác chiến giáp Côn Luân khởi xướng. Hành động đó cũng sẽ trở thành cơn ác mộng của tất cả kẻ thù của Hoa Hạ. Đến lúc đó, Tiền có thể thực hiện chạy đua vũ trang khác biệt với anh tướng quốc. Lưu cũng có thể trao đổi công nghệ với anh tướng quốc. Tầm quan trọng của đồng chí Ngô Thiên là không cần bàn cãi, hoàn toàn xứng đáng để quốc gia đối đãi bậc nhất. Mỗi một người đang ngồi ở đây, sau này đều phải quán triệt tuyệt đối chỉ thị của lãnh đạo cấp cao. Bất kể là ai làm ảnh hưởng đến kế hoạch nghiên cứu của đồng chí Ngô Thiên thì chắc chắn sẽ đối mặt với sự xử lý nghiêm khắc nhất của khu quân sự tối cao. Tất cả nghe rõ chưa? Rõ. Cuộc họp kết thúc, mọi người tản đi. Thế nào, có uy phong không? Tổng trưởng luôn hướng về Hoa Hạ, tầm nhìn cao rộng, từng lời nói đều toát lên đại nghĩa, đương nhiên là áp đảo toàn trường, là tấm gương cho những người trẻ tuổi như chúng cháu. Ha ha, cái thằng nhóc này, ai dạy cho cậu cái chiêu nịnh hót này thế? Rất có nghệ thuật nói chuyện của cục hù dọa đấy nhé.
He, tối qua tôi đã báo cáo công lao cho cậu rồi. Cuộc họp tổng tư lệnh hiện tại đã sơ bộ định mức huân chương chiến công hạng nhất. Trong thời hòa bình này, mà lập được công hạng nhất khi còn sống là không hề dễ dàng đâu. Cảm ơn Tổng trưởng lý. Về dự án này cậu còn có ý kiến gì muốn đề xuất không? Tiếp theo là hoàn thiện toàn bộ chức năng của bộ giáp. Nếu thực hiện lắp đặt toàn bộ trang bị, thì kinh phí dự án có thể vượt quá 500 triệu. Liệu có quá cao không ạ? Thực ra lắp đặt khoảng 60% cấu hình cũng được rồi. Không được, lắp hết cho tôi. Muốn mạnh thế nào thì cứ làm thế đó. Vấn đề gì giải quyết được bằng tiền thì không phải là vấn đề ồ. Ngô Thiên nhìn vẻ mặt hào phóng giàu sang của Lý Kim Võ. Cậu biết rằng sau này sẽ không bao giờ phải lo lắng chuyện thiếu hụt kinh phí dự án nữa rồi. Trong những ngày tiếp theo, Ngô Thiên vùi đầu vào trang bị quân sự cách bộ tổng trang bị. 10 mấy cây số được lắp đặt trong căn cứ nghiên cứu cũng hòm rồi. Chỉ cần điều chỉnh lại các thông số tính năng một chút là được. Lúc này, một cổ thực công nghệ tỏa sáng rực rỡ, rơi chuẩn xác lên bộ giáp. Bộ giáp ngay lập tức xảy ra sự thay đổi. Sau đó, những kiến thức về bộ giáp Côn Luân thế hệ 2 tràn vào trong tâm trí của Ngô Thiên. Vậy, khẩu pháo laser cao năng vi hình gắn thêm này có thể bắn trúng chuẩn xác vật thể di động cách xa 5 cây số. Hơn nữa uy lực cực kỳ khổng lồ. Hệ thống bay gắn thêm có thể tuần tra trong 40 phút và có thể bay lơ lửng ở độ cao 50 mét. 1. Màn trình diễn thành công đã cổ vũ mạnh mẽ nhân dân Hoa Hạ, nhận được 463 điểm uy vọng. Chúc mừng ký chủ, có thể nhận nhiệm vụ nâng cấp hệ thống lần thứ nhất. Có nhận hay không? Nhận. Nhận nhiệm vụ thành công. Nhiệm vụ nâng cấp hệ thống lần thứ nhất, tranh bá khởi. Yêu cầu nhiệm vụ dựa vào bộ trang bị tác chiến đơn binh ngoại quốc cách Côn Luân, tiến hành cổ vũ niềm tin cực lớn cho nhân dân Hoa Hạ. Đồng thời đối với các quốc gia phương Tây do anh tướng cầm đầu, thực hiện một cuộc hù dọa chiến lược cực lớn. Phần thưởng nhiệm vụ 1. Nhận được 22.000 điểm uy vọng. Nâng cấp hệ thống lên 2 không mở khóa tầng công nghệ thứ 2. Hệ thống uy vọng tiến vào giai đoạn thiên không 39. Mở ra chức năng hoàn toàn mới, đổi điểm uy vọng. Trước đó, Tổng trưởng lý Kim Võ mượn bộ giáp ngoại quốc cách đã thực hiện một cuộc hù dọa chiến lược vòng vo nhưng thành công, nhận được là 2.000 điểm uy vọng. Mà phần thưởng nhiệm vụ lần này là 20.000. Điều đó có nghĩa là phải dùng bộ giáp Côn Luân phiên bản hoàn chỉnh và còn phải trình diễn trước toàn thể nhân dân cả nước. Tất cả những tính năng kinh khủng nhất mới có thể đạt được sự cổ vũ cực lớn và hù dọa cực lớn mà nhiệm vụ yêu cầu. Cuộc hù dọa chiến lược không phải đều là những kẻ chơi khăm sao? Sao theo cái nét của hệ thống này lại muốn đối đầu trực diện với anh tướng luôn vậy? Kệ đi, cứ đến bãi thử tên lửa trước đã. Để thử nghiệm hiệu suất của bộ giáp thế hệ 2 này, thế là Ngô Thiên mặc bộ giáp Côn Luân thế hệ 2, bay ở tốc độ cao trên không trung, tiến về phía bãi thử nghiệm. Đến bãi thử nghiệm rồi, Ngô Thiên hướng về ngọn núi cách đó 5 cây số, trực tiếp bắn ra một phát pháo laser cao năng. Trong nháy mắt, một luồng ánh sáng rực rỡ chiếu rọi mặt đất, trực tiếp san phẳng ngọn núi. Ây, cái uy lực này cũng quá kinh khủng rồi đấy. Cùng lúc đó, Tổng trưởng lý Kim Võ nhận được tin tư lệnh lục quân đến thị sát. Sắc mặt đột ngột biến đổi, lập tức đi ra ngoài lao nhanh về phía căn cứ nghiên cứu trang bị quân sự. Vừa mới ra tới bên ngoài, ông ấy đã đờ người ra. Cái gì thế này? Chỉ thấy ngọn núi mục tiêu ở đằng xa đã biến mất rồi, hơn nữa còn xuất hiện một đám mây nấm khổng lồ. Chuyện này là sao? Giây tiếp theo, ông ấy dùng mình một cái, một luồng khí lạnh xộc thẳng lên đỉnh đầu. Hỏng bét rồi. Cùng lúc đó, tại cửa căn cứ bộ tổng trang bị khu quân sự tối cao, tư lệnh lục quân Long Kiến Quân vừa mới tới nơi, với vẻ mặt ngơ ngác nhìn cảnh tượng trước mắt. Thấy vậy, người thư ký bên cạnh ra đầu tê dại, kinh hãi tột độ. Hành tung của tư lệnh đã bị tiết lộ rồi. Đây là một cuộc ám sát của kẻ thù. Mau bảo vệ tư lệnh.